Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái món chay ha, bánh củ cải, nhưng mà thường thì làm bằng thịt. Hôm nay mình sẽ làm cái vị chay để cho các ngày ăn chay nè, mình có thể áp dụng món bánh này, vừa ngon mà chống ngán nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện ha. Ở đây thì mình chuẩn bị 2 cái củ cải trắng, khoảng 400g. Các bạn mua mình lựa cái củ mà nó nặng đó, nó sẽ chắc thịt, ở bên trong nó không có bị xốp. Cắt hết ra rồi các bạn gọt hết cái phần vỏ mình bỏ đi. Ở bên trong nó trắng tươi ha, và nó chắc thịt nè. Gọt cho sạch xong rồi các bạn rửa cho sạch hết 2 củ luôn. Mình dùng cái đồ bào sợi bào ra những cái sợi nhỏ nhỏ. Làm vậy thì nó nhanh hơn là các bạn sẽ xắt xong rồi mình băm sợi. Bào ra hết luôn. Mình có tiếp là một cái gốc củ cải đỏ ha, cũng bào chung vô cho nó có màu đẹp các bạn không có thì bỏ qua. Mình làm xong thì mình cho vô muỗng muối, cho nước vô để mình ngâm với cái nước muối, giúp cho củ cải nó giảm cái độ hăng và nó ra bớt cái phần nước. Một chút nữa mình xào nó sẽ khô cái phần nhân. Tiếp theo thì mình có 2 cái miếng sườn non chai nè. Cái này thì các bạn ngâm nước nửa tiếng cho nó nở mềm ra mình làm nó mới được. Nửa cái củ hành tây. Hành lá thì các bạn tùy thích, không thích thì bỏ qua ha. Nấm hương mình cũng ngâm nước cho nó nở mềm ra. Đây là cái sườn non này, các bạn mua trong những chỗ bán tạp hóa là có. Sẽ cắt ra nhỏ nhỏ. Sườn non chai, còn nếu mà không có thì mình dùng chả lụa chai cũng được ha. Hoặc là tàu hũ mình chiên lên cũng được luôn. Cắt hết 2 miếng. Nấm hương thì các bạn cắt cái phần cuối mình bỏ đi nè. Xong rồi mình sẽ cắt lại nhỏ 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 thôi, khoảng hạt lựu vậy đó, cho nó đều một chút nữa vào phần nhân mình ăn có nấm nó ngon. Củ hành tây mình cũng cắt hạt lựu nhỏ để một chút nữa mình sẽ xào. Hành tây hoặc là các bạn không thích thì cũng bỏ qua hành luôn. Phần bột thì mình có 250g bột gạo, loại nào cũng được, 50g bột năng hay là bột bắp. 2 loại này là 300g, thêm chút muối. Mình cho vào đây 300ml nước sôi ha, rồi cho muối vô, mình hòa tan cái phần muối trước. Cứ tỷ lệ 1 lượng bột 1 lượng nước. Cho nó tan xong thì mình sẽ cho cái phần bột năng vô trước ha. Trộn bột năng cho nó tan cái rồi mình hãy cho bột gạo. Bột năng này thì nó dễ tan. Bột gạo tại mình dùng cái loại hạt nè, cho nên là mình cho vô sau. Lúc này nước vẫn còn nóng lắm. Các bạn bóp nhanh tay ra để cho cái phần bột của mình nó tơi rời ra, nó dẻo và nó quyện hơn Đây, khối bột của mình vậy là được rồi ha. Mình sẽ để yên vậy, đậy nắp lại. Quay qua đây thì mình đi bóp cái phần củ cải, mình vắt cho nó khô nước. Không có cần phải xả lại, tại hồi nãy mình đã rửa sạch rồi. Bây giờ vắt cho nó khô là được Cho dầu vô trong chảo, xong rồi các bạn sẽ chiên giòn cái phần sườn chai này. Mình chiên trước cho nó giòn thì vô trong nhân nó ngon mà nó không có bị rã. Chiên đảo đảo vậy nè. Sắc nhỏ thì các bạn chiên nó cũng nhanh lắm. Mình đảo một chút xíu là nó vàng và nó giòn rụm luôn. Rồi vậy là được rồi. Tiếp theo thì mình cho củ hành và nấm vô. Mình xào cho củ hành nó dậy mùi thơm lên. Mình sẽ cho tiếp củ cải vô ha. Xào đều lên cho củ cải nó thơm. Cái phần củ hành nó dậy mùi thơm thì mình hãy cho củ cải vậy thì nhân nó thơm ngon. Xào đều lên chút nữa là được rồi. Tại vì bánh chút mình còn hấp nữa, không có cần phải chín củ cải đâu. Bây giờ mình chuẩn bị gia vị để nêm. Mình nêm vào đây muỗng canh đường, thêm chút xíu muối, muỗng canh dầu hào chai. Rồi trộn đều lên ha. Gia vị nó thấm đều vô thì chút nữa mình cho vào bột nó thơm và nó ngon nữa, gia vị đậm đà. Cuối cùng là thêm hành lá, hoặc là các bạn dùng ngò rí cũng được ha, rồi thêm tiêu vô. Trong lúc mà nhân còn nóng vậy nè, mình cho hết vào trong bột luôn, để cho bột của mình nó không có bị chảy. Trộn đều lên cho phần bột nó tan đều.
nó phủ đều vô trong nhân thì nhân á, nó sẽ nguội bớt à. Các bạn đừng có chờ nó nguội, mình làm vậy đi. Nó còn nóng á, thì mình dùng cây đũa mình khuấy đều, hoặc là cái giá mình khuấy đều vậy nè, nó sẽ quyện đều vào trong bột. Mình dùng cái khuôn này để lót bánh, thoa dầu ăn ở dưới đế để chút cho bánh vô nó không bị dính ha. Nhồi sơ khối bột lại một cái, cho nhân vô nó có dầu á các bạn, thì bột của mình nó dẻo và nó không có dính tay đâu. Bây giờ mình sẽ vo viên, vo những cái viên tròn tròn vậy đó để ra một cái bánh giống như là mình làm bánh ít tròn vậy đó, cho nó tròn tròn rồi cái mình để qua một bên. Cái khuôn mình đã thoa dầu rồi thì nó không dính, và cái phần bột gạo á các bạn làm nó cũng không có dính nhiều bằng bột nếp đâu. Cứ vo lần lượt rồi để qua. Làm xong á thì đi hấp luôn. Mình vo được bao nhiêu bánh nè, bây giờ bắt sẵn nồi nước sôi đem bánh đi hấp. Nước đã sôi sẵn thì mình hấp 15 phút với lửa lớn luôn ha, cho nó nhanh chín. Trong thời gian chờ bánh chín thì mình pha 2 muỗng canh đường để làm nước mắm chai. Dằn thêm chút muối. Thêm vào trong này là nước sôi á, để cho đường nó nhanh tan. Chút nước tương để tạo màu cho nước mắm ngon. Khuấy đều xong thì các bạn cho chanh vô. Đợi cho nước mắm này nó nguội bớt thì mình cho ớt băm nhỏ nhỏ. Thích có tỏi thì mình cho tỏi, còn không ăn tỏi bỏ qua. Quay trở lại nồi bánh, mình hấp 15 phút là bánh nó chín. Tại vì cái bánh cũng nhỏ gọn à. Nếu mà các bạn làm lớn hơn thì tăng thời gian hấp lên. Bánh chín mình sẽ lấy bánh ra, không có sợ nó dính nè. Nó dễ lấy lắm. Bột gạo và bột năng nè, nãy mình có thoa dầu rồi. Cái bánh củ cải vừa ngon vừa dễ, ăn cùng với rau cải hoặc là dưa leo sắc nhỏ, chấm thêm cái nước mắm chai nữa. Rất là ngon luôn á. Bột thì nó bóng và nó có cái độ trong. Củ cải mình vắt trước với muối á, nó không có bị hăng nè, và nó trong ngon nữa. Làm nước mắm chai mà các bạn không có cần phải mua cái chai nước mắm luôn, chỉ cần tạo màu bằng nước tương. Đây là cái cách mà mình hay làm á, mỗi khi ăn chay nè, đơn giản tiện lợi nữa. Bây giờ thì mời các bạn cùng thử ha. Bột thì dai dai mềm mềm, thơm củ cải nè, ăn vào cái sườn chay cũng rất là ngon luôn, thơm và lạ miệng. Nếu mà không nói đây là bánh chay thì các bạn ăn vào sẽ không cảm nhận được bánh chay đâu, nó ngon y như là bánh mặn vậy đó. Đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi, ủng hộ kênh của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký kênh để cập nhật các video mỗi ngày, xem ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.